Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Mỗi ngày trên thế giới xảy ra vô vàn những cảnh tượng sai lầm mà ta không hiểu nổi. Và không có bất cứ sai lầm nào giống nhau. Niệm luôn rồi. Hay cậu bé này được mẹ dẫn đi khu vui chơi, để rồi các nhân viên khu vui chơi hồi hộp mỗi khi cậu tham gia trò chơi. Hầu hết những sai lầm xảy ra trong video này, đến thần tiên cũng bó tay, chứ nói gì đến con người chúng ta. Hãy cùng thế giới hôm nay khám phá tiếp 50 sai lầm vô phương cứu chữa đã được camera vô tình quay lại. Rồi, tới công chuyện này. Chàng trai đăng ký thi bơi, nhưng quên mất mình không biết bơi, nên phải liên tục đu dây để thở. May mắn là không có gì xảy ra, chứ không lại tội cho ban tổ chức. Cô bé này đang ăn một cây kem, nhưng lại quên mất tay nào cầm cây kem, thế là liếm nhầm vào con ếch. Người phụ nữ dát hơi cho chồng, nhưng cách cô ấy làm liệu rằng có đốt luôn tình cảm vợ chồng hay không các bạn? Người đàn ông này đang review cái ghế mini và cho rằng nó nhỏ nhưng có vỏ cực kỳ chắc chắn. Nhưng cái kết vậy là chắc dữ chưa các bạn? Niệm luôn rồi. Đôi dép đang đi ngon lành, tự dưng cậu bé lại đi đổi mà không biết rằng đổi dép là đổi luôn số phận. Đi du lịch công viên động vật hoang dã để chữa lành, cô gái không ngờ mình và những người trên xe được fan thoát tim. Cô gái đi thi bằng lái xe, không những đè lên vạch, chạy luôn ra khỏi đường quy định, mà còn tông luôn hàng rào. Không hiểu sao cô gái lại tự tin đi thi dữ vậy. Biểu diễn đốt lốp xe mô tô, nhưng thay vì tạo ra lửa thì chàng trai lại gây nên vụ nổ đáng sợ. Ôi trời ơi. Cô gái vô tình gặp lại người yêu cũ ở cửa hàng và cô đã quyết định phá hoại chiếc xe của chàng trai. Thế nhưng cô nàng đã mắc phải sai lầm vô phương cứu chữa khi phá nhầm xe của người khác.
Cú đá của thanh niên làm quả bóng bất ngờ trúng chân con lừa, khiến nó và cả người đàn ông đang cưỡi lừa ngã chóng cảnh. Biểu diễn trồng chuối ngược, nhưng vì quá tự tin vào sức chịu đựng của cái ghế nhựa, đã khiến người đàn ông được phen nhớ đời. Thanh niên đi xăm, yêu cầu xăm giống hình điện thoại, nhưng điện thoại tắt mất màn hình. Rồi, tới công chuyện này. Thế là thợ xăm làm đúng yêu cầu, nhưng cái kết nó lạ quá. Sai lầm của nữ bác sĩ thú y là không dứt khoát khi tiêm. Để rồi khi con chó thoát khỏi kiềm chế của chủ, cô nàng đã không đỡ nổi cú táp của nó. Cô gái lần đầu muốn trải nghiệm cảm giác treo sấp. Tưởng dễ chơi mà chơi không dễ chút nào. Người nhân viên bán bánh đã có màn làm màu quá trớn, khiến cả bánh rớt luôn ra ngoài. Này, bố mình nhịn lâu lắm rồi đấy nhá. Ngủ trong nhà ngon quá, không biết tối qua đường bị đau, nên chú xe ô tô đã lái xe lao thẳng xuống hồ. Đi ăn đám cưới chủ trại gà, quan khách ngỡ người khi được chiêu đãi mỗi người một con. Rồi chờ tới khi nào mới được đổi món đây các bạn? Động tác ngã người về sau quá nhiều đã khiến người đàn ông đóng giả làm tượng bị thất bại trong màn biểu diễn của mình. Ngon la la la. Ngon la la la. Cô gái đi làm ruộng qua một con mương nhưng lại không có cầu. Thế là cô nàng quyết định phát huy khả năng nhảy xa thời còn đi học. Kết quả dù đã lấy đà nhưng không đáng kể. Được bạn gái chở đi chơi, chàng trai vui mừng ôm sát để rồi hưởng trọn quả bom hơi. Trời ơi, cứu tôi trời ơi, chết tôi trời ơi. Theo bạn thì liệu trò nào trong khu vui chơi có thể chịu nổi cậu bé? Đi du lịch để chữa lành, đang cầm điện thoại để chụp ảnh thì tự dưng bị con khỉ cướp mất. Lành đâu chưa thấy, đã thấy mất thêm tiền mua điện thoại mới. Cô chủ bán thịt heo đang ế nên ước có khách tới mua, và điều ước đã trở thành hiện thực. Nhưng khổ nổi, thay vì mua, vị khách này lại phá hết. Đi du lịch Đà Lạt và trải nghiệm chụp hình hoa dã quỳ, cưỡi ngựa, đang chiêu chiêu thì hai cô gái bất ngờ bị xịt keo khi con Ferrari bị thủng bình xăng. Còn gì nữa đâu mà khóc với chồng. Còn gì nữa đâu mà buồn với nhau.
Chơi đá banh mù, dù không có banh trong chân, nhưng không biết do thần linh nào mách bảo Ôi giời mà ơi. cầu thủ áo vàng suốt thủ môn muốn chấn thương. Trường đang tổ chức Ngày Nhà giáo Việt Nam thì bất ngờ có một vị khách không mời mà tới, khiến cả trường náo loạn. Vô tình bị ngã trong lúc chạy xe đạp, chủ nhân video đứng hình khi phát hiện bên cạnh có một kẻ địch đang dòm ngó mình. Bạn nào có cao kiến để giải quyết tình huống này thì comment trong phần bình luận nhé. Chào mừng đến Bình Nguyên Vô Tận. Tất cả đều là anh em hòa đồng, cùng nắm tay nhau nối lại biển xa, ta đi vòng tay lớn mãi để nối các sơn hà. Diễn biến khác, khi dừng đèn đỏ, người đàn ông chạy xe đạp không hiểu vì sao lại bất ngờ té ngã, khiến cô gái bên cạnh giật mình. Quay TikTok theo trend phun nước, người mẹ không ngờ con trai lại là người lãnh đủ. Thông minh, thật là thông minh. Thi chạy bộ tiếp sức, thay vì chạy tiếp tục, cậu bé lại quay người về nơi xuất phát, khiến đồng đội bất lực. Đúng kiểu, không sợ đối thủ mạnh, chỉ sợ đồng đội là báo thủ. Ui giời ơi. Chơi trượt ván trên đường gặp phải đàn trâu, nhưng thay vì dừng lại, chàng trai quyết định vượt qua và nhận về cái kết đánh. Theo bạn, anh chàng có ổn không? Niệm luôn rồi. Sai lầm của chàng trai là chỉ lo làm nổ máy thuyền mà không giữ thăng bằng cho máy. Và cái kết cho hành động này là trời cứu, chứ ai mà cứu cho nổi. Tình huống sai lầm nào theo bạn là khó tin và vô phương cứu chữa nhất? Comment câu trả lời cho mình biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!